Đó, vàng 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 rồi mọi người ơi. Tỏi của chú là tỏi tép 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 nha mọi người. Vớt này. Rồi, nó thành phẩm rồi nè mọi người. Hồi nãy cái máy bị trục trặc cho nên là hơi bị mất một cái đoạn. Nhưng mà bây giờ thành phẩm rồi nè, thơm quá. Nhìn không biết cái nào là tỏi luôn. Mọi người thấy cân không? 70 tuổi, chú vẫn hàng ngày chú đạp xe đi vì cái niềm đam mê món bánh tráng của mình. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Hiện tại thì Phú đang đứng ở ngay địa chỉ là 52/1A cư xá Lữ Gia, phường 15 quận 1, trường trung học cơ sở Lữ Gia. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đến với một món ăn vặt phải nói là theo cá nhân của Phú là không bao giờ lỗi thời. Và cái món ngày hôm nay cũng đặc biệt hơn nữa với cái tên gọi rất là gọi là sao ta. Nói chung là to lớn, bánh tráng huyền thoại của chú ở Lữ Gia này. Lần trước Phú đã quay một lần rồi, mà lần này thì clip nó sẽ đặc biệt hơn để chúng ta sẽ thứ nhất là ủng hộ chú, thứ hai là chúng ta sẽ cảm nhận được và thấy được cái quá trình với là cái niềm đam mê của chú với cái món bánh tráng này. Mời cả nhà cùng theo chân Phú để chúng ta xem cái quá trình chuẩn bị của chú nha. Nhớ like, share cũng như là ấn nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Đi qua nhà chú. Ok. Giới thiệu với mọi người, đây là chú Năm đã từng xuất hiện trên kênh của chúng ta với món bánh tráng huyền thoại. Thì sau cái đợt dịch, trong cái đợt dịch đó, thì chú bán hiện nay là hơi thưa thớt. Thì mình cũng quay lại để mình quay ăn ủng hộ chú. Sáng nay đi cũng hơi thất bại, coi như bữa sáng nay ăn bánh tráng trừ cơm. Nhưng mà cũng may mắn là gọi điện chú thì tìm hiểu là chú sáng sớm này chú có đang chuẩn bị chế biến nguyên liệu. Mình coi cái công đoạn chú làm luôn nha mọi người. Dạ, con giờ chú cứ làm đi chú. Bắt đầu là đổ dầu vô. Dạ. Đơn giản thôi, đừng nhiều quá lâu lắm. Rồi bỏ muối vô. Sao phải bỏ muối vô vậy chú? Cho nó đừng có khét. Đừng có khét. Rồi bánh bột vô. Bột ngọt. Bột năng. Bột năng. Mà ăn hành phi á, nó có một chút bột từ bột năng đúng không chú? Cho nó làm trâu. Nó không có khác cái chảo, không có khác cái dưới này nè. Dạ. Không khác chảo. Rồi, hành phi. Hành phi. Lấy tí. Bao lâu nó chín chứ? Cái này là khoảng chừng 15-20 phút. 15 phút. Thấy nó mỏng mà lâu quá ha. Nếu mà nguyên chảo là 1 tiếng mấy đồng hồ luôn. Dạ.
Bao lâu chú đảo một lần chú? Đậu thường vậy cho nó vàng rồi thôi là mình cái nó tới là mình đậu liên tục á. Dạ. Nên nó không khác được. Khi nó vàng tới là mình phải đậu liên tục. Chứ mình không có đảo nhiều lần được hả chú? Không. Cái này là đảo sơ lại cho nó đừng có khác cái dưới thôi. Dạ. Rồi khi nào nó tới là mình đảo liên tục cho nó đừng có ra khác. Đó, vàng rồi mọi người ơi. Bình thường là chú làm mấy ký hành phi chú? Bình thường có làm 4 cái hành phi, một chảo là 2 kg. Một chảo là 2 ký, mà mấy ngày chú làm một lần? Một tuần làm một lần. Tuần làm một lần. Cái này là chú đang làm đại khái để quay á mọi người. Rồi. Từ bữa nay chúng ta sẽ thấy được cái công đoạn chú làm. Chú có sợ bị lộ tuyệt chiêu của mình không? Không. Mình làm cho con biết cách đấu gì đâu sợ. Mà bây giờ là chú có cái hành phi là chú có bán hay chú chỉ bán muối thôi? Thôi bán muối thôi, hành phi đâu bán được, Dạ. cực lắm. Tại vì mình làm không có thời gian làm cho người ta. Dạ. Thơm quá. Rồi tới tỏi. Rồi, làm đi chú ơi, thơm quá. Tỏi của chú là tỏi tép nha mọi người. Không phải là tỏi phi dụng Chú cho con là rồi. Tuy chỉ là một xe bánh tráng vỉa hè nhưng là bánh tráng của chú Năm là gia vị là tự làm ở nhà. Muối, hành phi, tỏi. Tỏi cho nó vàng. Cái này chắc lẹ hơn cái kia. Lẻ hơn, nó lẻ hơn. Phân nữa. Cái 10 phút, cái kia 20 phút. Ví dụ đi. Dạ. Còn này làm của chảo lớn á, cái này là 1 tiếng rưỡi, 1 tiếng 40 phút. Còn cái này là có 1 tiếng à. Cái này muốn vàng không? Lẹ lắm. Nó nhanh lắm. Mà ngon, ăn ngon lắm. Dạ. Ăn ngon không Hà Phúc? Không phải ăn tỏi. Mấy người ăn của vậy phải là phải còn tỏi không? Dớt này. Không mà đi khắp Sài Gòn thì con thấy như chắc chỉ có mình duy nhất chú là có cái tỏi này thôi. Đúng rồi, không ai có hết đâu. Người ta chỉ tỏi là tỏi dạng người ta băm phi. Có là cái là bên công nghiệp. Dạ. Cái tỏi công nghiệp nó là đại trà. Còn mình là làm cái tỏi miếng nó ngon. Mà năm nay chú nhiều hả? 70 rồi. 70. Chú tính bán tới năm bao nhiêu? Chừng nào mà còn sức còn phát. Chú có truyền nghề cho ai bán không? Nhọn trong có con đó. Dạ. Để cho nó bán. Mà chắc cũng phải ra trường hay ra cái chỗ chú bán hay là ra chỗ bán đó. Chỗ bán đó. Dạ. Để bán online mà khi nó bán online nó không bán thì nó bán gì thôi. Dạ. Rồi. Ok. Bây giờ tới cái thứ xịn sò nhất là mọi người, muối tôm. Rồi. Tôm đàng hoàng Chú luôn nha. cho con quay tôm nè. Rồi. Đó. Hồi nãy là chú đã ngâm một nước rồi. Bây giờ Nước sôi rồi. nãy ngâm nước sôi hả chú? Nước sôi. Chứ không phải ngâm nước lạnh. Nước sôi Tại ra. sao phải ngâm nước sôi chứ? Nước sôi cho nó mềm cái tôm Mềm hơn. đâm ra. Dạ. Ở nhà con thấy con thì con ngâm nước lạnh. Nước sôi. Xong sôi đâm ra. Dạ. Cho nó ra nước. Bây giờ chú muối. làm gì chú gọi là Muối. Làm muối tôm là muối trước đầu tiên. dạ. Muối sấy khô. Nhà mình có bán. Mấy ngàn bịch á. Bắt đầu là ớt. Cái muối này thì nó ớt. Ồ. Đó, khỏi có màu gì hết đó. Dạ. Lần đầu coi. Dạ. Cái này là chưa có lửa gì hết nha mọi Chưa người. gì hết đó. Chú Bắt đầu xong xuôi mới đốt lửa lên. Dạ. Lộn
muối trước, xong rồi tới bỏ tỏi vô trộn hả chú? Tỏi trộn Chú trộn từng cái cho nó thấm đều cái này chứ. Nè, bữa nay ai coi xong cái clip này là muốn tiết kiệm tiền, mình khỏi mua muối tôm về mình tự làm muối ở nhà mọi người, đảm bảo an toàn luôn. Khỏi ngọt ha. Vô tỏi, trời nãy quay Không có chú làm lẹ quá không có thấy được bớt một công đoạn như này. Nói chung là trong đây nó cũng phải có một bột ngọt nha mọi người, để điều vị và nó có tăng thêm cái gia vị. Ít bột ngọt thôi. Mọi người tự về làm tự canh cái liều lượng của mình. Vẫn chưa có lửa nha mọi người. Trộn trước rồi rửa ra. Nó phải trộn trước. Đúng theo người ta trộn là để ngày mai rang thì nó đều hết. Dạ. Nó không có sống cái mấy cái kia. Dạ. Nó thấm đều ra hết. Ủa, tính ra con ăn 2 năm rồi đó mà lúc đó con ăn con không nhớ là nó có tỏi ở trong luôn không. Giờ mới thấy là có bỏ tỏi nè. Nó phải có tỏi. Đây, chú làm thủ công nè mọi người ơi. Đâm tôm khô. Tôm mua mấy trăm ngàn kia. Mấy trăm ngàn chú? Tôm này 550. 550. Ừ. Tôm này là cũng to, có loại là to hơn nữa. Cái này vừa rồi. Đi diễn à? Ồ. Đâm nhuyễn ấy. Tại vì mình ngâm nước sôi cho nó mềm nó đâm cái nhuyễn. Dạ. Con ngâm lạnh động mà không có nhuyễn được đâu. Cái này chú đâm tôm này được bao nhiêu năm ha? Năm mấy chục năm rồi. Mấy chục năm. Thì đó là đông không á. Hay quá. Trời ơi, nó nhuyễn nhừ rồi nè mọi người. Chú đâm nãy giờ. Rồi. Bây giờ bỏ vô trộn luôn. Trộn luôn. Ủa mà con thấy giờ có máy xay sao chú không mua máy xay? Chú đâm cực vậy? Có là thủ công cho nó khỏe hơn. Cho thể nó dục. thể dục luôn. Thể dục bù à. Mình đi bán không có thời gian nhưng làm này tập thể dục. Trời ơi. Có ai ngờ đâu mà xe vỉa hè của chú mà làm công phu như vậy. Người ta nhìn vô thì chắc đang nghĩ là chú cũng như nó sẽ đi mua nguyên liệu, đi mua ở ngoài chợ Bình Tây về. Mấy người mua bán mua bánh tráng đó là mua toàn bộ là mua muối không, chứ không có làm. Muối cực quá mà. Tại vì nó thứ nhất là cực, thứ nhì là lãng quảng là khét hết. Dạ, đúng rồi. Không biết làm là Khét hết. Nó là có một cái trí bền trí mới được. Bây giờ bắt đầu vô đốt lò lên luôn ha. Dạ. Trời, ăn bánh tráng huyền thoại phải có một món đồ huyền thoại, bếp dầu. Biết ai còn, nhà ai còn này không ha? Nhà tao là không còn rồi đó. Nhà mình là còn đấy. Trời ơi. Mấy chục năm rồi. Nó chinh chiến rồi, nó lủng rồi. Mấy chục năm rồi. Hồi xưa cũng được đốt vài lần cái này. Cái này là mấy cô chú anh chị bên nước ngoài thấy là thích lắm nè, gợi nhớ nè. Nó phải lưỡi nhỏ. Ồ. Hay quá. Xào muối nè. Đó, lửa cháy đều rồi, lên bếp. Bỏ gì cho chú? Cái này chắc là thời gian nó lâu hơn nhiều đúng không? Nhiều lắm, 2 tiếng rưỡi. 2 tiếng. 2 tiếng rưỡi. 2 tiếng rưỡi rồi. Wow. Mà cái này là mới ít thôi nha. Bình thường cũng là nếu mà số lượng nhiều hơn thì cũng nhiều hơn chứ. Nhiều, làm số lượng nhiều chứ. Cũng là 2 tiếng rưỡi luôn hả chú? Cái này là ít, cái này là mau mà. Cái này là nhiều lắm là 1 tiếng hồ. Còn cái kia là 2 tiếng rưỡi. 2 tiếng rưỡi. Là đúng chảo. Mấy ký muối chú? Là 1 ký muối. Rồi bột ngọt này kia, hành tỏi gấp đôi nữa. Dạ. Rồi là 1 tiếng rưỡi, là 2 tiếng rưỡi. Rồi xong xuôi làm ngưng ha, hay sao? Dạ. Nó
thành phẩm rồi nè mọi người. Hồi nãy cái máy bị trục trặc cho nên là hơi bị mất một cái đoạn, nhưng mà bây giờ thành phẩm rồi nè, thơm quá. Nhìn không biết cái nào là tỏi luôn, thật sự là ăn trong đây. Tại vì khi trộn nữa, khi trộn bánh tráng nữa là ăn là khó cảm nhận được. Khi nào là nó khi tới rồi là nó giòn hết. Dạ, mọi người có thể thấy là những cái hộp bự bự ở đây khi đó là cái thịt tôm khô nha mọi người. Hỏi vì hiện tại là chú bán cái giá muối này sao chú? Giá muối cũng bán như hồi tại ngày đó, không có lên là hay gì hết. Là nhiêu Ký ký? là 420. 420 một ký. Nửa ký chú có bán không? Nửa ký bán. Bán luôn. À, mọi người mà làm biếng là hầm thì chúng ta có thể mua muối của chú. Ở đây là địa chỉ mấy à? Nhà chú á. 328 đường Lò Siêu, Lò Siêu, phường 13, quận 11. phường 13, quận 11. Đường Lò Siêu là tới hai hướng nha mọi người. Mình đi từ hướng 3 tháng 2 mình quẹo phải vô á, chứ không phải hướng trên. Lò Siêu là Minh Thăng. Dạ, Lò Siêu là Bến Thăng. Quá thơm quá. Rồi chúng ta cùng xem bắt đầu chú quá trình một ngày làm việc của chú. Và đóng lại chú. Đúng rồi. Này giống cái rương kho báu. Không cần cột gì hết phải không chú? Đâu chứ. Cột hả? Gương cho báo. Ghế ngồi. Một cái ghế cao là để ngồi làm đúng không chú? Ngon. Ok, rồi lại lên xong. Bắt đầu tới hành. Rồi, đây là địa chỉ mà chú thường hay bán nha mọi người. Mình lấy là ngay trường học. Trường này, trường gì chú không quên? Lữ Gia. Trường Lữ Gia. Là chính xác là bây giờ hiện tại là mỗi ngày mấy giờ chú ra đây chú? Từ 10 giờ bán tới 12 giờ rưỡi. Chị bán Rồi giờ tiếng rưỡi hai thôi. khung. Rồi giờ chiều á 3 giờ bán tới 6 giờ rưỡi. Dạ. Hồi từ lúc mà con quay xong chú á là chú bán đỡ không? Bán đỡ. Mà người ta mua bánh tráng người ta có mua muối chú không? Có mua muối ha. Nó mua. Rồi đây bây giờ mọi người xem nha, đầy đủ rồi nè. Thực ra có các thêm những cái gia vị mà chú mua là có ruốc nè, có Ruốc bò, khô bò dụng nè, rồi gà. Mua. Cái khô bò này Phú mới thích ăn nha mọi người. Cái nó mà vàng vàng vậy nè, nhớ hồi xưa mình ăn á. Có khô gà nữa nè. Hiện nay là một bình là chú bán bao nhiêu? Bây giờ hiện tại là bán là 13.000. 13.000. Con quay chú như cũng 2 năm không? 2 năm rồi. 2 năm. Dạ chú lên 2.000. Rồi là cứ năm lên ngàn. Năm lên ngàn. Lên ngàn. Dạ. Thì qua sẽ năm lên ngàn như thôi. Có năm lên ngàn. Ừ. Ồ cái này chú bỏ sẵn. Chưa cái này là chưa. Cái còn bắt đầu vô. Dạ rồi giờ chú làm. Ớt không? Dạ chú cứ làm bán nha. Bình thường ha. Bây giờ như đang nghỉ hè đúng không chú? Yeah. Ăn bịch vậy là 13.000. 13.000. Cái này cho nó khô chút xíu ướt. Cái này khô bò. cái bò. Đó. Hành phi. Phi. Tỏi. Định lượng chú bánh tráng chú làm sẵn ha. Có ai lỡ ăn bánh tráng nhiều? Có chứ, 20, xin thêm 15. chú Có mua 15, 20 có hết. Có hết. cái giá khác. Dạ. Này cái trứng cút. Trứng cút. Rồi cây rau đó. Xoài. Xoài đấy nha. Thấy ít gì chứ ăn đã miệng mọi người. Nó cũng có đầy đủ gia vị. Bịch. 13.000 một bịch. 13.000 bịch. Hôm nay chú bỏ ruốc chưa? Rồi xong hết rồi. Dạ. Đó. Ủa có ai gọi trước chú để ship làm không? Có. Số điện thoại hiện giờ của chú là số mấy? 090 090 7791 7791
Rồi 776. 776. Số điện thoại Phú sẽ để phía dưới nha, mọi người có thể điện trước chú. Hồi trước là chú bán là khoảng trong 2 tiếng buổi trưa nè, chú bán được ở bao nhiêu bịch? Rồi bây giờ chú bán được bao nhiêu bịch? Bây giờ bán hồi đó bán được khoảng chừng 30 40. Rồi bây giờ là bán chưa tới 20 nữa. Chưa tới 20 bịch. Nó hơi chậm. Mà vì sao chú đam mê cái món này vậy? Đam mê từ hồi xưa 20 mấy năm rồi. Là do chú thích ăn rồi chú bán hay là mình sao? mua bán có cái đồng ra đồng vô rồi kiếm nuôi con cái hồi xưa còn nhỏ. Bây giờ lớn rồi, bây giờ mình còn đam mê là mình mua bán. Mà lúc trước là chú có bán món gì khác trước đó không? Hay không. Là chú quyết định là bán món này luôn? Món này luôn là bánh tráng muối. Hồi xưa bánh tráng muối. Chứ không có cái gì hết. Dạ. Tự nghiên cứu luôn. Cũng bán gọi vô. Đó là sữa đậu trắng muối đó. Dạ. Bây giờ bánh tráng trộn nó nhiều thứ. Bánh tráng huyền thoại. Gì vậy? Dĩa. Bữa nay là có hai dĩa bánh hay tráng trộn. Có 2 em bé mua. Bánh tráng trộn. Rồi. Cái đầu là Rồi dạ. ớt. Dạ ớt. Muối. Muối. Ủa cái bánh tráng này là chú mua là nó cắt ra vậy cho chú hả? Nó cắt sẵn cho mình luôn. Dạ. Hành phi bột. Mình mua. Chú có 2 loại hành phi nha mọi người. Rồi ruốc. Một cái hành phi bột và một cái hành phi chú phi tại nhà. Ít nước cho bánh tráng mềm. Rồi bắt đầu trộn lên. Dạ. Cái dĩa này hơi ấy à. Dĩa nhỏ. Lần trước cô lấy cái dĩa inox nó có cái độ trũng không? Cái này nhỏ. Cái này là Mà để đổ ra cho mọi người hình dung nó dễ được một cái phần. Rồi. Dạ chú đổ cái con đi. Dạ, đổ. Đó. Lát trộn ăn mới mệt nè. Sai lầm của bạn là chọn cái dĩa này đâu bạn? Sai lầm hay sai lầm? Cái nhỏ. Dạ, nhỏ. đó nhìn cũng nhiều đó mọi người. À. Rồi, cứ gấp đồ lên. Ở cái dĩa nhìn nó sang liền ha, hấp dẫn liền. Cái dĩa nóc này vừa, cái Dạ. này nó nhỏ. Lần trước là con quay như là 2 bịch. 2 bịch, cái này cũng 2 bịch. Còn cái này cũng 2 bịch hả chú? Giờ đi ăn cái này mang cái dĩa hả? Vậy là cái này là 26.000 đúng không? Đúng không chú? Tỏi phi. Đó. Xoài. Này khỏi trộn lá cắp lên ăn thôi. Thấm đều sẵn rồi mà. Tại vì mấy cái muối, mấy cái ruốc là chú trộn mà. Trộn xong luôn. Đầy luôn rồi. Nhiều rau. Tí rau thôi chú. Bớt lại còn miếng. Rồi. Cúc. 2 trứng. Xong. Quá đã. Cảm ơn chú. Rồi. Đó, có khách. Mừng quá. Lai rai. Rồi. Gia Phú xin mời cả nhà, cô chú, anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức món bánh tráng trộn, bánh tráng hay gọi là bánh tráng huyền thoại chú Năm ở trường Lữ Gia. Ai cũng có từng những cô chú anh chị ở gần khu vực này đều có một cái tuổi ấu thơ đã thưởng thức bánh tráng của chú mà lâu rồi. Bây giờ mình quay lại chắc sẽ cũng có một số người hồi trước đã từng ăn, bây giờ cũng nhiều khi quên bẵng đi, bởi trong cuộc sống ta quá nhiều việc, nhiều món ăn khiến ta quên đi những cái món ấu thơ vậy mọi người. Thấy là sợ bánh tráng á, nó mỏng, được cắt mỏng nè, rồi chú trộn á, những cái gia vị thấm đều trên cái sợi bánh tráng. Đó, ăn một cọng là chúng ta cũng có vị, thấy không mọi người, dính hết cái vị này. Rớt xoài đi bạn. Xoài của chú lại vừa chín chín, nó có ngọt, chua ít.
Rồi tới cái này cái gì đây ta? Chưa nhận dạng được. Chưa nhận dạng được đó là hành hay là tỏi. Giòn. Tỏi. Tỏi. Bùi bùi. Đây, khô bò dụng dụng nè. Ơi, đâu bạn ơi. Chú bán con lại cái trứng cút đi. Rớt mất cái trứng cút. Cái đó là cái thứ ai cũng giành giật trong bịch bánh tráng. Đúng không mọi người? Ai được bánh tráng hãy cho mình biết nha. Đưa mà bạn ăn ké mà ai mà ăn mà lụm cái trứng cút là có chuyện lớn. Đi ăn người ké người ta mày coi lụm cái trứng cút của người ta không? Có chứ. À vậy à. Lẩu xưng. Thôi lụm liền trứng nha. Để nó rớt. Thích cái khô bò dụng kìa. Không biết mọi người có thích không? Hồi nhỏ mình cũng thích ăn cái dạng vậy. Lùa ra nè. Với kỳ quan ở trong đây. Quá đã. Có thể mọi người thấy một bịch 13.000 có thể nó hơi ít bánh tráng. Nhưng mà những cái gia vị ăn mọi người cũng thấy cái công sức chú làm rồi thì cái bịch bánh tráng nó cũng thực sự không ăn rất là nhiều hương vị. Đúng đó, cái dĩa này nó trơn quá. Mà chí ít mình cũng làm đem dĩa chứ để ăn trong cái bao mọi người không có thấy được hấp dẫn như vậy. Bánh tráng là nấu khô đúng không? Nó có hơi khô tại vì chú xịt nước cũng ít thôi, nhưng mà ai thích ăn dẻo dẻo thì mình bỏ thêm nhiều nước vô. Nhưng mà bánh tráng này nó mỏng, mình bỏ vô mình cảm giác nó khô giòn giòn thì nó cũng rất là vui miệng. Khi mà mình bắt đầu mình nhai đó là những cái đó nó dính lại. Nè, rớt trứng cút mình. À. Đã quá. Ngon mà. Này mọi người mua về khoảng am đạo bánh tráng mua về 3 phần, bỏ cái tô gọi ngồi ăn xem phim ngon bá chế bự chén. Chỗ này đảo các bạn. Khô bò nè, bò dụng ăn nó thơm bột cà ri. Là miếng cuối nha, gấp chỗ giữa nè. Rớt trứng cút. Nãy giờ rớt trứng cút rồi bạn. Bây giờ bị rớt bánh tráng dụng nhiều. Chưa đã. Đây, có rau, có đầy đủ. Mặn, ngọt, cay the cũng có. Cay nhiều thì không có thôi. Mà muốn cay nhiều bỏ sa tế nhiều vô. Đúng rồi. Đó. Cái đã. Ok, xong rồi cả nhà ơi. Còn sót nè. Cái này mà ở nhà là mình liếm thành dĩa. Chú làm cho con 3 bịch 15 mang về nha chú. Rồi. Ok. Hỏi những ai đạo bánh tráng, hỏi những ai thích hương vị truyền thống, hãy ghé bánh tráng huyền thoại của chú Năm để ăn thử với giá chỉ 13.000. Các gia vị tỏi, hành phi, muối, đặc biệt là muối tôm nhà chú tự làm, chú có bán ký luôn. Ai mà thích bánh tráng ở nhà mình mua muối tôm này về mình trộn bánh tráng ở nhà, đó cũng là một cái chiêu tiết kiệm. Giống như mình hay mua đi, nhiều khi thấy muối tôm mua về, bánh tráng nhà có sẵn làm ướt, xé ra ngồi buồn miệng chấm muối tôm ăn cũng rất là tuyệt vời. Chú năm nay là 70 tuổi rồi, chú nói là còn sức là còn bán, cho nên mọi người hãy ra ủng hộ chú trong cái thời điểm và giờ hiện tại là chú bán cũng hơi vắng khách. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp. Chào này chú Năm ơi.